Hi, xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay mình sẽ làm một video, đó chính là những kiểu người chơi slam khiến người khác phải khó chịu. Ok, bây giờ chúng ta hãy cùng bắt đầu thôi. Kiểu người thứ nhất chơi slam được 1 ngón. Kiểu người thứ hai chơi slam kỳ quặc. Kiểu người thứ ba không phải slam buster mà cũng chơi kiểu buster. Kiểu người thứ 4 slam bị dính. Kiểu người thứ 5 máy quay bị rung lắc. Kiểu người thứ 6 bị lướt máy quay. Kiểu người thứ 7 slam bị đứt. Kiểu người thứ 8 không bóp bong bóng. Kiểu người thứ 9 nói quá nhiều mà không chơi slam. Hai các bạn kia, hôm nay mình có một hộp slam rất là đẹp luôn nè. Nó có màu vàng, kiểu giống như là màu vàng chắn vậy, cực kỳ đẹp luôn. Và bây giờ mình sẽ chơi thử các bạn. Quên mất, cái slam này là nó cực kỳ thơm luôn. Rồi bây giờ mình sẽ chơi cho các bạn xem nha. Cái slam này nó có bong bóng cực kỳ đẹp luôn á. Và nó thơm cho các bạn, mình sẽ người thơm cực kỳ luôn. Rồi bây giờ mình sẽ chơi cái slam này là một đặc biệt nữa, đó chính là nó không bị dính tay và không bị đứt nha các bạn. Đây là kiểu chơi thứ 10, là kiểu chơi của mình nha các bạn. Đây. Ok, đấy là kiểu chơi của mình. Ok, video của mình đến đây là kết thúc rồi. Nếu bạn nào thích video này, hãy cho mình một like và subscribe cho mình nhé. Bye bye.